Rồi sáng nay hôm nay em lên clip một bộ mẹ con nha anh chị. Đó mẹ là vô lùng. Đó thì con là con cái bô xin anh chị ơi, đổi mặt luôn. Mẹ thì mặt khú nha anh chị. Đó mẫu bô lùng, nó thùng dạo. Con thì con cái bô xin, bú nụ luôn anh chị, lưng đôi luôn. Đó út nút 47 nha anh chị. Đó thì mẹ đã nhảy lại cho bò nọc lại khoảng 2 tháng anh chị. Đó thì bò này mẫu thả đồng anh chị. Đó do tới mùa nắng thì cũng hơi thiếu cỏ, giá cũng yêu thương luôn. Đó mẹ con giá 21 triệu. Đó thì cũng bán như con thì mà mình làm cái sinh sản được, mẹ cũng sinh sản tiếp anh trai. Đó mẹ thì đẻ tầm ba bốn con rồi. Đó thì chữa tiếp lại anh trai. Đó bò thì cứ đẻ 5 con năm một anh trai. Đó bò này thì thả nọc không anh chị. Đó thì bò cái xin này thì mình nuôi sinh sản thì ngon lành, dễ ăn uống, cỏ nỉa khô héo gì làm ráo nha anh chị, giá rẻ. Đó thì cào qua xét lại mẹ con 21 triệu, anh chị nào thấy giá cả hợp lý thì liên hệ số điện thoại em để trong hình. Đó thì con làm giống sinh sản, mẹ thì đẻ chữa ngon lành anh chị. Đó bò thì bao ăn uống tạt lỗi cho anh chị luôn. Đó chữa lứa năm là anh chị. Đó nhưng mà được cái bò này thả đồng dễ ăn uống, nhưng mà để nhiều con được nữa anh chị. Đó bò mẫu thả đồng thì đẻ chục mười mấy con bình thường. Nó thì giá này thì phân ra tích lại không có nhiêu tiền anh chị. Đó mau thu lợi nhuận. Đó con này cũng bê tiền bê hết nhiêu tiền rồi, con mẹ cũng đã bỏ nọc lại rồi anh chị, gần 2 tháng. Đó bỏ nọc thì về tỷ lệ đậu cỡ 90% là dễ đậu anh chơi. Đó anh chị nào thấy mẹ thì chiều cao thì giữa lưng thì tầm 1m2 anh chơi, sau xương thu thì hơn chút. Đó mẫu bô lùng đó mà được cái mát sữa nuôi con thì đầu trội tầm 5-6 tháng anh chơi, cỡ 6 tháng rồi. Đó ú nù nghe anh chị 47, mẹ con mẫu sinh sản thả đồng giá 21 triệu. Anh chị nào có bò thịt thì trao đổi bộ mẹ con về nuôi sinh sản cũng ok. Đó chân là mẹ tiền khú luôn nghe anh chị, cổ thùng dạo. Đó thì sáng ngày nhà anh chủ nhà dắt ra gốc dừa cỏ cho sáng sủa dễ quay đó anh chị ơi. Còn anh chị thấy clip hay kênh hay cho em được đăng ký chia sẻ, em cảm ơn nhiều. Bọn này Đức Hòa Long An nha anh chị.